Chào mừng các bạn đã trở lại với Dojin. The Dam, tiếng Ý, La Caduta, Daily Day là một bộ phim chính trị tâm lý do Luchino Vicotin đạo diễn. Phát hành năm 1969, bộ phim khám phá sự suy đồi đạo đức và chính trị của một gia đình công nghiệp giàu có ở Đức trong bối cảnh sự trỗi dậy của Đức Quốc xã. Đây là một tác phẩm đầy phức tạp, đầy ẩn dụ và sắc sảo, được đánh giá cao bởi giới phê bình và khán giả. Phim có sự tham gia của các diễn viên Dick Bogart, Ingrid Thulin, Helmut Grimm và Helmut Berger. Và bây giờ chúng ta hãy cùng tìm hiểu nội dung cốt truyện của bộ phim. The Dam lấy bối cảnh những năm 1930, khi Đức Quốc xã đang trỗi dậy ở Đức. Bộ phim bắt đầu với cảnh Joachim von Exenberg, người đứng đầu một gia đình công nghiệp thép giàu có, tổ chức một bữa tiệc tại gia đình. Trong bữa tiệc này, Joachim thông báo về sự kế vị của công ty. Điều này tạo ra sự căng thẳng và ganh đua trong gia đình. Ngay sau bữa tiệc, Joachim bị ám sát và cái chết của ông mở ra một loạt các âm mưu và phản bội. Friedrich Bruckmann, một người bên ngoài gia đình nhưng đầy tham vọng, cùng với Sophia von Esenberg, góa phụ của người thừa kế chính thức, hợp tác để kiểm soát công ty. Friedrich được Sophia thuyết phục rằng cái chết của Joachim là cần thiết để họ có thể tiến lên. Martin von Esenberg, cháu trai của Joachim, là một nhân vật loạn luân và tham lam. Sau cái chết của Joachim, Martin trở thành quân cờ trong cuộc chiến quyền lực. Sophia sử dụng Martin để củng cố vị thế của mình, trong khi Martin bắt đầu tận dụng quyền lực mới để thỏa mãn những ham muốn đen tối của mình. Bộ phim tiếp tục với sự gia tăng căng thẳng trong gia đình von Esenberg và sự suy đồi đạo đức của các thành viên. Chính trị và quyền lực luôn song hành với sự đồi bại và tàn nhẫn. Những âm mưu phản bội và tội ác liên tục diễn ra, phản ánh sự suy đồi của xã hội Đức trong thời kỳ Đức Quốc xã lên nắm chính quyền. Friedrich sau khi giành được quyền lực, bắt đầu mất kiểm soát. Sophia, người từng là đồng minh của Friedrich, giờ đây quay lưng lại với ông để bảo vệ quyền lợi của con trai mình. Trong một cuộc thanh trừng của Đức Quốc xã, Friedrich bị bắt và hành quyết, để lại Sophie và Martin nắm giữ quyền lực. Martin hiện là thành viên của lực lượng SS, ngày càng trở nên suy đồi và tàn bạo. Anh ta tấn công tình dục mẹ mình và khiến bà rơi vào trạng thái căng trương lực. Bộ phim kết thúc với cảnh Martin tham dự một hội nghị gặp gỡ của Đảng Quốc xã, nơi anh ta tuyên thệ trung thành với Hitler. Martin yêu cầu Friedrich và Sophia thực hiện các thủ tục kết hôn trước khi ra lệnh cho họ uống những viên nang cyanua mà họ sẵn sàng tiêu thụ, giết chết cả hai. Sự cam kết của Martin với Đức Quốc xã đánh dấu sự hoàn toàn suy đồi và hủy diệt của gia đình von Exenberg, cũng như toàn bộ xã hội Đức trong thời kỳ này. The Dam là một bộ phim đầy nghệ thuật và tư duy, một tác phẩm kinh điển không thể bỏ qua của Luchino Vicotin. Bộ phim không chỉ là một câu chuyện về sự suy đồi của một gia đình, mà còn là một lời bình luận sâu sắc về sự suy đồi của xã hội và con người trong bối cảnh lịch sử đầy biến động. Cảnh loạn luân giữa Martin và mẹ của anh ta, Sophia, là một trong những cảnh gây sốc và ám ảnh nhất trong The Dam. Đây là một điểm quan trọng trong việc thể hiện sự suy đồi đạo đức của các nhân vật, cũng như sự suy đồi của toàn xã hội dưới sự ảnh hưởng của Đức Quốc xã. Cảnh này là biểu hiện cao nhất của sự kiểm soát và quyền lực. Sophia sử dụng sự gần gũi về thể xác như một công cụ để kiểm soát Martin, đồng thời cũng để củng cố quyền lực của mình trong gia đình. Đây cũng là một minh chứng rõ ràng cho sự suy đồi đạo đức của các nhân vật. Martin, từ một người yếu đuối và bị áp bức, trở nên tàn bạo và loạn luân. Sophia thay vì bảo vệ và yêu thương con trai mình, lại sử dụng anh như một công cụ để đạt được mục đích của mình. Tâm lý của Martin và Sophia cũng được khám phá sâu sắc qua cảnh này. Martin bị chi phối bởi những ám ảnh và loạn luân, tìm cách khẳng định quyền lực của mình qua hành vi tàn bạo. Sophia với bản chất tàn nhẫn và mưu mô, sẵn sàng làm bất cứ điều gì để duy trì quyền lực. Sự kết hợp của hai tâm lý này tạo ra một mối quan hệ đầy độc hại và bi kịch. Tóm lại, đây là một cảnh quay mạnh mẽ và đầy ý nghĩa, thể hiện rõ nét những chủ đề chính của bộ phim. Nó không chỉ là một cảnh gây sốc về mặt thị giác, mà còn là một phần quan trọng trong việc phát triển nhân vật và cốt truyện. Bằng cách khai thác sự suy đồi đạo đức và tâm lý của các nhân vật, Vicotti đã tạo ra một tác phẩm điện ảnh đầy ám ảnh và suy ngẫm về sự đồi bại của xã hội và con người trong bối cảnh lịch sử đầy biến động. Vicotti nổi tiếng với sự chú ý đến chi tiết, và The Dam không phải là ngoại lệ.
Các cảnh quay được thực hiện một cách tỉ mỉ và đẹp mắt, từ những cảnh lớn đầy ấn tượng đến những chi tiết nhỏ trong trang phục và thiết kế. Hình ảnh trong bộ phim tạo ra một bầu không khí u ám và căng thẳng, làm nổi bật thêm những chủ đề sâu sắc của bộ phim. Âm nhạc của Maurice Jarre góp phần không nhỏ vào việc tạo ra bầu không khí của phim. Âm nhạc đầy ám ảnh và căng thẳng, tương thích hoàn hảo với hình ảnh và cốt truyện, giúp khán giả cảm nhận sâu sắc hơn về những biến động và cảm xúc trong phim. Diễn xuất của các diễn viên trong The Dam là một trong những yếu tố quan trọng nhất làm nên thành công của bộ phim. Mỗi diễn viên đã hóa thân hoàn hảo vào nhân vật của mình, mang đến những màn trình diễn đầy cảm xúc và phức tạp. Dick Bogart đã thể hiện một vai diễn xuất sắc với nhân vật Frederick Brookman, người đàn ông đầy tham vọng và mưu mô. Bogart mang đến một diễn xuất tinh tế và phức tạp, cho thấy sự biến đổi từ một người bên ngoài gia đình trở thành kẻ kiểm soát đầy quyền lực. Những cảm xúc của Frederick từ sự lo lắng đến sự quyết tâm, và sau đó là tuyệt vọng, đều được Bogart truyền tải một cách rõ ràng và chân thực. Anh thể hiện được sự toan tính và sự yếu đuối của Frederick, tạo nên một nhân vật đáng nhớ. Ingrid Thulin đã có màn trình diễn mạnh mẽ trong vai Sophia von Esenbeck, góa phụ tàn nhẫn và đầy mưu mô. Thulin mang đến sự lạnh lùng và quyết đoán trong diễn xuất của mình, làm nổi bật sự tàn nhẫn và toan tính của Sophia. Cô thể hiện sự kiên định và khả năng kiểm soát tình hình một cách xuất sắc, đồng thời cũng cho thấy được những cảm xúc sâu kín và động cơ đằng sau những hành động của mình. Thulin tạo nên một nhân vật phức tạp và ám ảnh, để lại ấn tượng sâu sắc cho người xem. Albert Sonor, mặc dù có vai diễn ngắn ngủi, nhưng rất quan trọng, đã thể hiện một cách xuất sắc vai trò của Joachim von Esenbeck, người đứng đầu gia đình. Ông mang đến một hình ảnh quyền lực nhưng đồng thời cũng dễ bị tổn thương, làm nền tảng cho toàn bộ cốt truyện và các mâu thuẫn trong gia đình. Với diễn xuất xuất sắc, hình ảnh đẹp mắt và âm nhạc đầy ám ảnh, The Dam xứng đáng là một trong những tác phẩm quan trọng nhất của điện ảnh thế giới, đáng xem với những ai quan tâm đến lịch sử, chính trị và tâm lý con người. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.